Xin chào các bạn, tôi là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe một câu chuyện đặc biệt, câu chuyện về các loài đang bên bờ tuyệt chủng. Mọi sinh vật trên hành tinh này là một mặt xích không thể thiếu trong chuỗi đa dạng sinh học. Sự biến mất của chúng sẽ để lại những khoảng trống không gì có thể lấp đầy. Việc bảo vệ động vật hoang dã không chỉ là trách nhiệm của các nhà khoa học, mà là của tất cả chúng ta. Khi một loài vật biến mất, đó là lời cảnh báo nghiêm khắc về chính tương lai của loài người. Hôm nay, tôi muốn cùng các bạn đi sâu vào cuộc sống, những mối đe dọa và cách chúng ta có thể giúp đỡ các loài vật đang đấu tranh để sinh tồn. Hãy cùng lắng nghe và lan tỏa thông điệp bảo tồn này, bởi chỉ khi cùng nhau hành động, chúng ta mới có thể viết nên một cái kết có hậu cho câu chuyện buồn này. Mở đầu là tê giác Java, một trong những loài động vật có vú lớn hiếm nhất trên hành tinh. Hiện chỉ còn khoảng 75 cá thể, tất cả đều sống tại vườn quốc gia Ujung Kulon, Indonesia. Mỗi cá thể còn lại là một kho báu di truyền, là hy vọng mong manh cho cả một loài. Nguyên nhân chính đẩy chúng đến bộ tuyệt chủng là nạn săn bắt trộm và mất môi trường sống. Sung tê giác bị săn lùng vì những niềm tin sai lầm, dù thực chất chỉ giống như móng tay người. Những khu rừng nhiệt đới, ngôi nhà của chúng bị thu hẹp bởi nông nghiệp và xây dựng, khiến tê giác bị cô lập, đối mặt với nguy cơ giao phối cận huyệt. Hãy tưởng tượng bạn là một trong những chú tê giác cuối cùng, luôn phải lẩn trốn, vật lộn để sinh tồn trong nỗi cô đơn và sợ hãi. Các nhà bảo tồn đang nỗ lực tuần tra, bảo vệ từng cá thể, nhưng họ không thể làm điều đó một mình. Chúng ta cần thay đổi nhận thức, xóa bỏ nhu cầu về sung tê giác và bảo vệ rừng. Sự tồn tại của tê giác Java phụ thuộc vào hành động của mỗi chúng ta, dù ở bất cứ đâu. Giáo dục thế hệ trẻ về giá trị của đa dạng sinh học là cách chúng ta góp phần bảo vệ những chiến binh đơn độc này. Khi nhìn vào đôi mắt của tê giác Java, chúng ta thấy một phần của chính hành tinh này, một di sản quý giá có nguy cơ biến mất mãi mãi. Đừng để tê giác Java chỉ còn là câu chuyện trong sách vở. Hãy hành động trước khi quá muộn. Mọi hành động nhỏ đều có thể tạo nên sự khác biệt lớn. Tiếp theo là hồ Sumatra, biểu tượng sức mạnh của đảo Sumatra, Indonesia. Hiện chỉ còn chưa đầy 400 cá thể sống trong tự nhiên, giảm mạnh so với quá khứ. Nguyên nhân chính là nạn phá rừng để trong cổ dầu. Sumatra là trung tâm sản xuất dầu cỏ lớn nhất thế giới. Rừng bị chặt phá, lãnh thổ của họ bị chia cắt, nguồn thức ăn cạn kiệt, buộc chúng phải tiếp cận khu dân cư. Điều này dẫn đến xung đột giữa họ và người. Cả hai đều là nạn nhân của sự mất mát môi trường sống. Nạn buôn bán trái phép các bộ phận họ vẫn diễn ra, bất chấp luật lệ bảo vệ nghiêm ngặt. Mỗi cá thể họ bị giết là một mất mát lớn, ảnh hưởng đến cả quần thể và hệ sinh thái rừng. Các tổ chức bảo tồn thành lập đội tuần tra, thúc đẩy trong cổ dầu bền vững và giáo dục cộng đồng về tầm quan trọng của việc sống chung với họ. Chúng ta cũng có vai trò quan trọng. Lựa chọn sản phẩm có chứng nhận giàu co bền vững là góp phần bảo vệ rừng và họ. Câu chuyện của hồ Sumatra cho thấy sự kết nối giữa sản phẩm tiêu dùng hàng ngày và sự sống còn của các loài vật xa xôi. Đừng để hình ảnh oai vệ của Chúa Sơn Lâm chỉ còn là ký ức. Hãy cùng nhau hành động để bảo vệ họ, rừng xanh và tương lai của chính chúng ta. Mọi lựa chọn của bạn đều có ý nghĩa. Hãy là một phần của giải pháp, không phải vấn đề. Hồ Sumatra cần bạn ngay hôm nay. Hành trình tiếp tục đến các con sông lớn Đông Nam Á, nơi sinh sống của cá heo, sông Irrawaddy. Với khuôn miệng luôn như đang mỉm cười, chúng dễ dàng chiếm được cảm tình của bất kỳ ai, nhưng đằng sau đó là câu chuyện đầy lo âu. Chúng sống ở cả nước mặn ven biển và nước ngọt sâu trong đất liền, gắn liền với sức khỏe của các dòng sông. Mối đe dọa lớn nhất là mặc vào lưỡi đánh cá, những cái bẫy chết người khiến chúng chết ngắt. Ở nhiều nơi, số lượng cá heo chỉ còn đếm trên đầu ngón tay, sự biến mất chỉ còn là vấn đề thời gian. Ô nhiễm nguồn nước từ thuốc trừ sâu, chất thải công nghiệp, rác thải sinh hoạt tích tụ trong cơ thể cá heo, làm suy giảm sức khỏe và khả năng sinh sản. Đập thủy điện làm thay đổi dòng chảy, ngăn đường di cư của cá, cô lập quần thể cá heo. Tiếng ồn từ tàu thuyền khiến cá heo mất phương hướng, căng thẳng, khó săn mồi. Các tổ chức bảo tồn đang hợp tác với ngư dân để giới thiệu phương pháp đánh bắt an toàn, thiết lập khu vực bảo vệ và theo dõi sức khỏe cá heo. Câu chuyện của cá heo Irrawaddy nhắc nhở chúng ta về mối liên kết giữa sự sống của một loài vật và chất lượng môi trường nước. Bảo vệ cá heo cũng là bảo vệ nguồn nước, nguồn sống của hàng triệu người. Mỗi hành động nhỏ như không xả rác, giảm dùng hóa chất độc hại đều góp phần cứu lấy những nụ cười hiền lành này. Đừng để nụ cười của cá heo Irrawaddy chỉ còn là lời từ biệt. Hãy hành động để trả lại cho chúng một dòng sông trong xanh. Bảo vệ nguồn nước là bảo vệ chính chúng ta. Hướng ra đại dương, chúng ta gặp rùa biển Hawksbill, nhà du hành cổ đại, người kiến trúc sư của các rắn san hô. Chúng ăn bọt biển giúp duy trì sự đa dạng và sức khỏe của rắn san hô, ngôi nhà của hàng ngàn loài sinh vật biển. Sự biến mất của rùa Hawksbill sẽ kéo theo sự suy thoái của rắn san hô, ảnh hưởng đến cả đại dương và cuộc sống ven biển. Mối đe dọa lớn nhất là nạn buôn bán mai rùa, những chiếc mai tuyệt đẹp bị săn lùng làm đồ trang sức, vật dụng.
Dù đã bị cấm, hoạt động này vẫn diễn ra lén lút ở nhiều nơi. Chung và thịt rùa cũng bị săn bắt, bãi để bị đe dọa bởi du lịch và xây dựng ven biển. Rác thải nhựa là kẻ thù mới rùa nhằm túi nylon với sữa, nuốt phải sẽ chết đau đớn. Rùa cũng dễ bị vướng vào lưỡi, dây thừng, rác thải nhựa khác. Các nỗ lực bảo tồn gồm tuần tra bãi đề, di rời tỏi chung, cứu hộ rùa bị thương. Nhưng cuộc chiến bảo vệ rùa bắt đầu từ chính mỗi chúng ta, giảm rác thải nhựa, từ chối túi nylon, tham gia dọn dẹp bãi biển. Câu chuyện của rùa Hawksbill là lời cảnh tỉnh về tác động của lối sống tiêu dùng lên sinh vật biển. Chúng đã sống sót qua nhiều đại tuyệt chủng, nhưng giờ đây lại bị đe dọa bởi rác thải của con người. Hãy hành động để những nhà du hành kiên cường này tiếp tục cuộc hành trình trong đại dương trong xanh. Mỗi hành động nhỏ đều có ý nghĩa lớn. Đại dương cần bạn. Trở lại đất liền, chúng ta gặp vội rừng châu Á, người khổng lồ hiền lành, biểu tượng của trí tuệ và lòng nhân từ. Với từng sống gần gũi với con người là một phần của văn hóa, lịch sử nhiều quốc gia châu Á. Nhưng hiện tại, với Đảng đối mặt với tương lai bấp bênh do mật môi trường sống, rừng bị chia cắt bởi phát triển đường xá nông nghiệp khiến vôi bị cô lập, không đủ không gian để duy trì quần thể khỏe mạnh. Khi mặt rừng, vôi buộc phải vào nông trại kiếm ăn, dẫn đến xung đột với người dân. Nông dân mật mùa, vôi bị trà đùa, một vòng luẩn quẩn đau lòng. Nạn săn bắt vôi lấy ngà vằn diễn ra, làm mất cân bằng giới tính, ảnh hưởng đến khả năng sinh sản của đàn. Các tổ chức bảo tồn thiết lập hành lang vôi, hệ thống cảnh báo, hàng rào điện tạm thời để giảm xung đột. Giáo dục cộng đồng giúp người dân hiểu và sống chung an toàn với vôi. Hỗ trợ sinh kế cho người dân để giảm phụ thuộc vào nông nghiệp cũng là hướng đi bền vững. Câu chuyện của với châu Á là câu chuyện về sự chung sống, đòi hỏi sự thấu hiểu và bao dung. Bảo vệ vôi là bảo vệ di sản văn hóa, biểu tượng của mối liên kết hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Đừng để những người khổng lồ hiền lành này chỉ còn là hình ảnh trong quá khứ. Hãy cùng nhau tạo ra một tương lai nơi cả người và vôi đều phát triển hòa bình, bền vững, với cần sự chung tay của tất cả chúng ta. Qua những câu chuyện vừa rồi, chúng ta thấy rõ các loài vật đều đang đứng trước nguy cơ biến mất và nguyên nhân chính là từ con người. Nhưng chính chúng ta cũng nắm giữ chìa khóa thay đổi tương lai của chúng. Đừng nghĩ bảo tồn là điều xa vời, mỗi hành động nhỏ đều góp phần tạo nên sự thay đổi lớn. Từ việc nói không với sản phẩm động vật hoang dã, chọn sản phẩm bền vững, giảm rác nhựa, tiết kiệm năng lượng, đến việc chia sẻ thông điệp này. Mỗi hành động, dù nhỏ, cũng giống như một giọt nước. Nhiều giọt nước sẽ tạo nên đại dương thay đổi. Trái đất là mái nhà chung của tất cả các loài. Hãy cùng nhau bảo vệ sự sống trên hành tinh này.